Okay, behind me a Brazilian Jiu-Jitsu dojo. Okay, I only do Aikido, but I'm impressed. Brazilian Jiu-Jitsu fitness. Okay, but I'm here for seafood buffet. Comfort Furniture, Royal Banquet. Oh, Royal Banquet too. Ta đứng đó đi, mẹ chụp cho ba một tấm hình. Here, Bella. Đứng gần ngay gần trước đó, mẹ chụp cho chỉ vô. Rồi, chỉ vô. Chỉ đâu? Chỉ ngón tay vô đó. My wife's taking my picture, so I'm posting. Oh, how is this? Bữa này mặt trời sáng đẹp hơn không? Mặt nào cũng có đẹp hết chứ. Đó cũng đẹp. Vậy nó có nắng nó đẹp hơn anh đúng không? Hồi nãy nó khuất nắng. Porcelanosa. What is porcelain? Oh, porcelain. Porcelainosa. Let's go. You go, Bella.